Các bạn thân mến, sự phát triển nhanh chóng của cơ sở hạ tầng chất lượng cao như hệ thống đường cao tốc, đường sắt đô thị, sân bay mới ở Trung Quốc trong 20 năm qua đã khiến một số nhà báo quốc tế gọi Trung Quốc là kẻ cuồng cơ sở hạ tầng. Liệu Trung Quốc có đúng là một kẻ cuồng cơ sở hạ tầng hay không? Cách gọi này không phải là nói xấu người Trung Quốc mà nó phản ánh sự kinh ngạc của người nước ngoài đối với tốc độ phát triển như vụ bão của Trung Quốc. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu tại sao người Trung Quốc có thể xây dựng cơ sở hạ tầng một cách thần tốc như vậy nhé! Trong một bài phát biểu, giáo sư Ellison từ Đại học Harvard đã bình luận về tốc độ phát triển của Trung Quốc. Ông ấy nói, mọi thứ đang tiến triển nhanh đến mức chúng tôi thậm chí không có thời gian để ngạc nhiên. Trung Quốc thực sự phát triển với một tốc độ chóng mặt. Tất cả điều này xảy ra quá nhanh, chúng tôi chưa có thời gian để ngạc nhiên. Để minh họa cho quan điểm của mình, giáo sư Ellison đã đưa ra một ví dụ. Tại bang Massachusetts, Mỹ, có một cây cầu được sửa chữa bắt đầu từ năm 2012 với thời gian dự kiến là 2 năm. Bạn có đoán được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo không? Năm 2014, họ bảo rằng nó vẫn chưa xong. Năm 2015, họ nói sẽ mất thêm 1 năm nữa. Năm 2016, nó vẫn chưa hoàn thành. Chúng tôi sẽ không cho bạn biết khi nào nó được hoàn thành. Cuối cùng, vào năm ngoái, nó đã hoàn thành và vượt ngân sách 3 lần. Mặt khác, có một cây cầu ở Bắc Kinh, Trung Quốc, được gọi là cầu San Oan, lớn hơn cây cầu Mỹ nhiều lần. Vào năm 2015, người Trung Quốc đã quyết định cải tạo cây cầu đó. Giáo sư Ellison hỏi, bạn nghĩ người Trung Quốc mất bao lâu để hoàn thành dự án này? 25, bạn đặt cược gì? Hãy đoán, được rồi, 3 tháng. Hãy xem. Câu trả lời là 43 giờ. Tất nhiên, điều đó không thể xảy ra ở New York. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Chỉ 43 giờ. Tất nhiên, một điều như vậy sẽ không bao giờ xảy ra ở New York. Đó là điều hết sức không thể. Những ví dụ như thế này phản ánh hoàn hảo sự phát triển vượt bậc về cơ sở hạ tầng của Trung Quốc. Lại thêm một ví dụ khác như thế này. Có một chàng trai trẻ tên là Simon. Anh ấy đã đến thăm Thâm Quyến, Trung Quốc vào năm 2020 với tư cách là khách du lịch. Và khi anh ấy trở lại vào năm 2022, anh ấy đã bị sốc toàn tập. Có một cây cầu vượt biển chưa từng tồn tại trước đây. Nhưng bây giờ, anh ấy đã phải thốt lên tốc độ xây dựng của Trung Quốc thật quá kinh khủng. Nhưng đó cũng chỉ là phần nổi của tảng băng chìm khi nói đến sức mạnh xây dựng cơ sở hạ tầng của Trung Quốc. Chuyển nhanh sang năm 2018 và Trung Quốc một lần nữa thể hiện sức mạnh của mình. Do nằm trong quy hoạch của một tuyến đường mới xây dựng, nhà ga xe lửa Long Gian ở tỉnh Phúc Kiến sẽ phải phá bỏ. Nhưng sau khi thảo luận rộng rãi, các chuyên gia quyết định trực tiếp di chuyển toàn bộ nhà ga. Kế hoạch nhanh chóng được hoàn thiện và việc xây dựng bắt đầu. Để tránh làm gián đoạn giao thông bình thường vào ngày hôm sau, dự án được thực hiện vào ban đêm với hơn 1.500 công nhân và vô số máy móc xây dựng. Trung Quốc đã hoàn thành một dự án cơ sở hạ tầng khổng lồ dài 1,5 km trong vòng chưa đầy 9 giờ. Khi các phương tiện truyền thông nước ngoài biết được điều này, họ đã thực sự choáng váng.
infrastructure. We're hearing these complaints about our transport structure. On substandard train services, just wondering, for the sake of argument, how the Chinese do these things. They were able to build a whole new station in the space of 9 hours by flooding it, thousands of workers. We should be much more imaginative about getting infrastructure in instead of condemning people to being isolated in remote areas. Nhiều người cảm thấy khó tin rằng Trung Quốc có thể đạt được kỳ tích như vậy. Vậy, khả năng xây dựng cơ sở hạ tầng của Trung Quốc mạnh đến mức nào? Trung Quốc là quốc gia duy nhất trên thế giới cung cấp điện cho mọi hộ gia đình trong số 1,4 tỷ dân của mình. Trung Quốc cũng có hơn 1 triệu cây cầu đường cao tốc và đường sắt, đứng đầu thế giới. Mạng lưới đường sắt cao tốc của họ kéo dài tổng cộng 31.000 km, đứng đầu thế giới. Trong khi mạng lưới đường cao tốc là 131.000 km, cũng đứng đầu thế giới. Điều đáng nói là đường cao tốc đầu tiên của Trung Quốc, đường cao tốc Thẩm Dương Đại Liên, được chính thức khai trương vào năm 1988. Bạn có tin được không? Chỉ trong vòng hơn 30 năm, Trung Quốc đã đi từ con số 0 trở thành quốc gia dẫn đầu thế giới. Lượng xi măng mà Trung Quốc tiêu thụ trong 3 năm bằng lượng tiêu thụ của Hoa Kỳ trong gần một thế kỷ. Đó là cách mà những thay đổi nhanh chóng đã trở thành tiêu chuẩn ở Trung Quốc. Quay trở lại những ngày đầu thành lập Trung Quốc, cơ sở hạ tầng không hẳn là ưu tiên hàng đầu. Họ vừa thoát khỏi một thế kỷ tủi nhục. Ưu tiên lúc này là tập trung vào việc khắc phục nghèo đói, đảm bảo mọi người có đủ ăn. Trong khi đó, Hoa Kỳ đang phát huy sức mạnh cơ sở hạ tầng của mình với 400.000 km đường sắt, 124.000 km đường cao tốc và các kỳ quan kỹ thuật như tòa nhà Empire State và đập Hoover. Năm 1950, Mỹ sản xuất được 87,85 triệu tấn thép, trong khi Trung Quốc chỉ sản xuất được 610.000 tấn. Trong chiến tranh Triều Tiên 1953, quân tình nguyện Trung Quốc đã cố gắng ngăn sư đoàn thủy quân lục chiến số 1 của Hoa Kỳ rút lui bằng cách cho nổ tung một cây cầu. Và cứ mỗi lần công binh Mỹ sửa chữa cây cầu, lính Trung Quốc lại phá hủy nó. Đó là một trận chiến của ý chí. Nhưng Hoa Kỳ, với năng lực công nghiệp mạnh mẽ của mình, đã vận chuyển được 8 bộ cầu nặng 8,8 tấn từ Nhật Bản trong vòng 2 ngày. Họ đã xây dựng một cây cầu khổng lồ, hoàn toàn bằng thép nặng 50 tấn, rồi nhanh chóng rút lui. Khung cảnh đó đã để lại dấu ấn không thể phai mờ đối với những lãnh đạo Trung Quốc. Họ nhận ra rằng phải trở nên mạnh mẽ hơn nếu không sẽ bị xâm lược. Năm 1953, khi chiến tranh Triều Tiên kết thúc, Trung Quốc chính thức bắt tay vào kế hoạch 5 năm lần thứ nhất. Kể từ thời điểm đó, Trung Quốc dồn mọi nỗ lực để bắt kịp Hoa Kỳ. Năm 1958, việc xây dựng chính thức bắt đầu trên đường sắt Thanh Hải Tây Tạng, tuyến đường sắt cao nhất và dài nhất thế giới trên cao nguyên. Nó đi qua dãy núi Tang Gyuler, đạt độ cao tối đa là 5.072 m. Phần lớn tuyến đường nằm trong khu vực có điều kiện khắc nghiệt, kéo dài 550 km qua nền đất đóng băng. Tuy nhiên, so với đất đóng băng thì làm việc trong điều kiện thiếu oxy, nhiệt độ thấp và bức xạ cực tím, thậm chí còn đặt ra những thách thức lớn hơn. Do đó, Trung Quốc đã đầu tư gần 200 triệu nhân dân tệ, thành lập 115 điểm hỗ trợ y tế dọc theo tuyến đường sắt với hơn 600 nhân viên y tế thường trú. Bằng những nỗ lực không mệt mỏi, kể từ khi bắt đầu xây dựng đường sắt Thanh Hải Tây Tạng, họ đã điều trị cho tổng cộng 453.000 bệnh nhân mà không có một ca tử vong nào. Con đường kỳ diệu này đã mất 26 năm để hoàn thành và đưa vào hoạt động, mở ra cao nguyên Thanh Hải Tây Tạng bị cô lập trước đây. Nó là một cột mốc quan trọng trong lịch sử phát triển cơ sở hạ tầng của Trung Quốc. Sau 70 năm, Trung Quốc đã phát triển như một con rồng bay vút lên cao và sức mạnh cơ sở hạ tầng của họ đã đạt đến một mức độ đáng kinh ngạc. Một trong những ví dụ đáng kinh ngạc nhất là việc xây dựng bệnh viện Hỏa Thần Sơn và Lôi Thần Sơn. Vào năm 2020, khi đại dịch Covid-19 bùng phát, Trung Quốc cần một bệnh viện chuyên dụng để điều trị cho những người bị nhiễm bệnh. Bệnh viện Hỏa Thần Sơn Vũ Hán được xây dựng chỉ trong 10 ngày, từ ngày 23 tháng 1 đến sáng ngày 2 tháng 2. Và như thể điều đó vẫn chưa đủ kinh ngạc, 3 ngày sau, họ lại hoàn thành bệnh viện Lôi Thần Sơn trong 10 ngày chạy nước rút khác. Còn các bạn nghĩ sao về tốc độ xây dựng của Trung Quốc? Hãy để lại bình luận cho chúng mình biết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của Hi Tech Amazing.